Mình thấy thì cái chiến lược mà chuyển đổi số phải dựa trên cái chiến lược phục vụ khách hàng cũng như là thay đổi cái trải nghiệm khách hàng. Thì đó là một chiến lược mà hầu hết doanh nghiệp thành công sẽ apply, nghĩa là cái customer, cái trải nghiệm khách hàng sẽ là cái nền tảng để xoay quanh tất cả những cái chiến lược, kể cả chiến lược về kỹ thuật số luôn. Việc mang lại trải nghiệm tuyệt vời cho khách hàng phải là một điều đã được lên kế hoạch sẵn, với sự nghiên cứu từ trước những hành vi của khách hàng, những nhu cầu của khách hàng, bao gồm cả những nhu cầu tiềm ẩn mà khách hàng có thể hoặc chưa thể nhận thức được đầy đủ. Tôi là Vương Quân Ngọc, tôi sẽ là người dẫn chuyện đồng hành với các vị khách mời và các chuyên gia trong chương trình lần này. Xin chào mừng tất cả các quý vị khán giả đã đến với chương trình DX Talk. DX Talk là nơi chia sẻ rất nhiều các câu chuyện và kinh nghiệm xoay quanh công cuộc chuyển đổi số của các doanh nghiệp ở Việt Nam. Và chúng tôi luôn luôn mời các chuyên gia và các lãnh đạo hàng đầu trong các lĩnh vực, các ngành nghề. Trong chương trình DX Talk số 4 lần này được tổ chức bởi công ty FPT Digital, công ty tư vấn chuyển đổi số hàng đầu của công ty Việt Nam. Và tôi trân trọng giới thiệu, tôi là Vương Quân Ngọc, là giám đốc tư vấn chuyển đổi số tại FPT Digital. Tôi sẽ là người dẫn chuyện đồng hành với các vị khách mời và các chuyên gia trong chương trình lần này. Trong chương trình số 4, tôi rất vui mừng được chào đón các vị khách mời tham gia chương trình. Tôi xin trân trọng giới thiệu anh Peter Huỳnh, nhà sáng lập và là chủ tịch diễn đàn CIO của Việt Nam. Trân trọng giới thiệu chị Nguyễn Thị Quỳnh Trang, là giám đốc tư vấn chuyển đổi số tại tập đoàn FPT. Chị Trang đồng thời cũng là chuyên gia hướng dẫn thực hành về design thinking cũng như là thiết kế trải nghiệm khách hàng. Thưa các quý vị, chúng ta biết rằng trong những cái trọng tâm về phần chuyển đổi số hiện nay, các doanh nghiệp vô cùng chú trọng đến một công việc, đó là làm sao có thể tăng được sự hài lòng của khách hàng. Làm sao những khách hàng không chỉ nhận biết được về sản phẩm, về dịch vụ của mình, và họ cần phải nhận biết vượt trội hơn nữa. Chính vì thế các doanh nghiệp đều đang quan tâm đến những chiến lược có tên như là Customer Centric, hoặc là xây dựng những cái việc liên quan đến sự trải nghiệm trong cái việc mua sắm, thanh toán và rất nhiều các hoạt động khác. Vậy thông qua những câu chuyện chia sẻ thực tế, chúng ta sẽ cùng tìm hiểu xem những cái vấn đề, những thách thức, rào cản mà doanh nghiệp hiện nay đang gặp phải trong quá trình xây dựng từ chiến lược cho đến những cái quá trình thực thi nó là như thế nào. Và chúng ta sẽ đồng hành với sự chia sẻ của các khách mời ngày hôm nay. Theo báo cáo năm 2021 của KPMG thì việc đưa trải nghiệm khách hàng sẽ là một trong những cái công việc được các lãnh đạo cấp cao của Việt Nam xác định là những cái hướng đi cần thiết của năm 2022 và năm 2023. Đặc biệt là sau quá trình diễn ra về đại dịch Covid vừa rồi. Báo cáo cũng chỉ ra rằng là các doanh nghiệp trên thị trường vẫn tiếp tục sử dụng những công nghệ để nâng cao được trải nghiệm khách hàng cũng như là tăng sự hài lòng của khách hàng. Vậy tôi muốn hỏi câu hỏi đầu tiên với anh Peter Huỳnh là anh là chủ tịch của cộng đồng CEO Việt Nam và anh có rất nhiều những kinh nghiệm cũng như là trải nghiệm thực tế từ những doanh nghiệp, từ những thành viên trong cộng đồng của mình. Thì anh có nhận định như thế nào về tầm quan trọng của việc trải nghiệm khách hàng trong việc xây dựng chiến lược chuyển đổi số và vì sao nó lại đóng vai trò quan trọng như vậy? Xin mời anh. Thì thực tế là cái việc quan trọng của digital trong trải nghiệm khách hàng là một cái điều mà gọi như là không bàn cãi nữa. Bởi vì sao? Bởi vì hiện giờ mình không có thể bỏ cái điện thoại ra bên, đúng không ạ? Lúc nào mình cũng phải có cái điện thoại. Cái cách mà mình tiếp cận gần nhất với khách hàng hiện giờ là thông qua cái thiết bị di động. Nếu không có thiết bị di động, nếu mà mình không tiếp xúc được với kênh đó là gần như mình không có cách nào để cải thiện được cái trải nghiệm của khách hàng hết. Tại vì mình không tiếp xúc được với họ. Thành ra cái việc mà digital transformation trong cái thời gian hiện giờ cũng như thời gian sắp tới đó, thì mình nghĩ đó là một trong những cái nhân tố đầu tiên quyết định tính cạnh tranh, quyết định cái khả năng thành công, quyết định cái sự phát triển của doanh nghiệp. Tầm quan trọng của chiến lược chuyển đổi số thì cách đây khoảng 7-8 năm mình nghe trao đổi rất là nhiều cũng như nghe đặt ra rất là nhiều. Nhưng mà hiện giờ thì
cái câu hỏi họ sẽ nhấn mạnh nhiều hơn ở chỗ là làm thế nào tôi làm thành công một cái chiến lược chuyển đổi số dựa trên cái chiến lược tăng trải nghiệm khách hàng, chuyển đổi cái trải nghiệm khách hàng. Thì đó là những cái trao đổi rất là thường xuyên trong cộng đồng CIO cũng như là trong những cái buổi talk show của CIO. Cái việc mà chuyển đổi số là một cái việc gần như là tối quan trọng để mang lại cái thứ nhất là cái giá trị cho khách hàng. Khách hàng ở đây là khách hàng ở trong, ở ngoài và đối tác của doanh nghiệp của mình, cũng như là một trong những cái yếu tố mà quyết định sự thành bại của cạnh tranh. Rồi nó có một cái tầm quan trọng rất là lớn trong cái chuyện là làm sao doanh nghiệp tôi có thể vượt qua những cái khủng hoảng mà chúng ta sẽ không có tiên lược được trước. Ví dụ như đại dịch vừa rồi là một ví dụ. Nếu cái doanh nghiệp có thể ứng phó nhanh, có thể có một cái sự ready, có một cái sự sẵn sàng về cái chuyển đổi số thì mình chuyển đổi rất là nhanh. Nhưng mà tôi thấy rằng có rất là nhiều doanh nghiệp họ không có sẵn sàng, họ không có một cái chiến lược. Cho nên khi mà đang làm việc một cách truyền thống bình thường và thay đổi cái môi trường, thay đổi cái cách làm, không được phép tới văn phòng nữa thì lúc đó doanh nghiệp lúng túng rất là nhiều. Và như vậy thì quay trở lại cái câu hỏi của anh Ngọc đó thì tôi nghĩ là cái chiến lược chuyển đổi số trong cái việc phục vụ trải nghiệm khách hàng đó là một trong những cái chiến lược mà tôi nghĩ là quan trọng nhất đối với tất cả những cái doanh nghiệp mà có khách hàng ở trong, khách hàng ở ngoài, khách hàng là đối tác, khách hàng là những nhà cung cấp của mình, thì những cái doanh nghiệp đó phải có cái chiến lược chuyển đổi số. Chúng ta cứ hiểu rằng là cái vai trò của việc trải nghiệm khách hàng nó là một cái vai trò đóng, như anh Phúc vừa mới nói, là một trong những cái vai trò quan trọng nhất trong khi mà chúng ta cần phải xây dựng những cái trụ cột liên quan đến chiến lược chuyển đổi số. Tuy nhiên trên thực tế thì nó có rất nhiều những cái rào cản và những cái thách thức từ câu chuyện chiến lược cho đến thực tế. Thì Tùng muốn đặt câu hỏi với chị Trang là với vai trò là chuyên gia tư vấn của tập đoàn FPT, cũng như chị đã có rất nhiều những cái chia sẻ, đặc biệt là khi chị đồng hành xây dựng cách mà triển khai quá trình apply cái design thinking vào trong các doanh nghiệp, thì theo chị những cái khó khăn, những cái thách thức mà các doanh nghiệp hiện nay đang vướng mắc khi thực thi cái công việc xây dựng từ chiến lược, hay là những cái rào cản trong cái việc hình thành cái tư duy của phần trải nghiệm khách hàng, nó diễn ra như thế nào? Chị có thể chia sẻ để các doanh nghiệp có những cái bài học kinh nghiệm trước khi mà họ thực hiện việc này. Xin mời chị. Xin cảm ơn câu hỏi của anh Ngọc. Câu hỏi rất là thú vị. Thì chúng ta biết rằng là trải nghiệm khách hàng vượt trội là mong muốn của rất nhiều doanh nghiệp hiện nay, kể cả trong trường hợp doanh nghiệp đó đã có chiến lược về trải nghiệm khách hàng hay chưa. Và chúng ta cũng phải nhìn nhận một điều rằng là có một sự khác biệt rất là lớn giữa những trải nghiệm khách hàng vượt trội có chủ đích, tôi nhấn mạnh ở chữ có chủ đích, và những trải nghiệm khách hàng vượt trội ngẫu nhiên. Và điều này thể hiện rất là rõ nét chiến lược của doanh nghiệp liên quan đến trải nghiệm khách hàng. Tại sao chúng ta lại nói là trải nghiệm khách hàng có chủ đích? Có chủ đích có nghĩa là việc mang lại trải nghiệm tuyệt vời cho khách hàng phải là một điều đã được lên kế hoạch sẵn, với sự nghiên cứu từ trước những hành vi của khách hàng, những nhu cầu của khách hàng, bao gồm cả những nhu cầu tiềm ẩn mà khách hàng có thể hoặc chưa thể nhận thức được đầy đủ. Thông qua việc xem xét hành trình trải nghiệm của khách hàng với các điểm chạm trực tiếp hoặc là gián tiếp với thương hiệu, và chúng ta cũng xem xét những suy nghĩ, những cảm xúc của khách hàng tại các giai đoạn của trải nghiệm, trong cái hành trình trải nghiệm của khách hàng. Từ đó thì chúng ta xác định rõ được các vấn đề có thể gây ra sự khó chịu hoặc là khó khăn hoặc là bất lợi cho khách hàng, mà chúng ta hay thậm xưng một chút chúng ta gọi là các nỗi đau của khách hàng, hay còn gọi là pain points đó. Đồng thời chúng ta cũng có thể phải tìm hiểu xem là có những thứ mà nó liên quan đến chúng ta gọi là các niềm vui, delight moments cho khách hàng ở trong cái hành trình trải nghiệm của họ. Và từ đó thì chúng ta sẽ chủ động giải quyết nó bằng cách tháo gỡ luôn những cái nút thắt hoặc là chuẩn bị sẵn các cái kịch bản để xử lý tình huống nếu mà nút thắt đó xảy ra, để cái hành trình trải nghiệm của khách hàng trở nên trơn tru mượt mà và thậm chí là có thể tạo niềm vui cho khách hàng khi mà họ thực hiện công việc đó với cả thương hiệu. Tôi lấy một ví dụ này cho mọi người dễ hình dung. Nếu mà ví dụ ngày hôm nay, buổi trưa hôm nay, bạn đến nhà hàng và được gặp một anh bảo vệ, bạn thấy anh rất là ân cần, dắt xe cho bạn này. Thậm chí là lấy một cái khăn để che yên xe cho khỏi nóng, cho khỏi nắng. Và sau khi bạn rời khỏi quán thì anh dắt xe xuống đường cho bạn. Nếu như mà trước đây bạn đến nhà hàng này và cả lần sau bạn đến mà cũng không gặp anh bảo vệ này mà gặp người khác, anh bảo vệ khác, bạn vẫn được đối xử tương tự, hoặc là bạn của bạn
có thể không xinh đẹp dễ thương bằng bạn, nhưng mà gặp anh bảo vệ kia hoặc là anh bảo vệ nào đấy cũng vẫn được đối xử như thế, thì lúc đó chúng ta có thể kết luận được rằng cái trải nghiệm tuyệt vời mà bạn có với anh bảo vệ là một trải nghiệm vượt trội, không ngẫu nhiên, mà trải nghiệm nó được tạo nên bởi cái sự gọi là có chủ đích. Còn nếu như mà ngày hôm nay chúng ta đến mà chúng ta lại, hôm nay chúng ta đến thì được tiếp đón nồng hậu, nhưng hôm sau chúng ta gặp một anh bảo vệ khác lại không được như thế, thì chúng ta thấy rằng là đấy là nó là ngẫu nhiên và phụ thuộc vào cái nhân sự, cái người bảo vệ đó, chứ không phải là một cái trải nghiệm có chủ đích mà thương hiệu đã thiết kế cho khách hàng. Cái sự phân biệt nó là ở chỗ đó. Và chúng ta thấy rằng là cái rào cản như vậy, thì cái rào cản và cái thách thức lớn nhất của việc tạo ra các trải nghiệm vượt trội xuyên suốt cho khách hàng nó nằm ở tư duy của đội ngũ lãnh đạo doanh nghiệp, tức là cái chiến lược tập trung vào trải nghiệm của khách hàng. Doanh nghiệp thì có thể tuyển chọn nhân sự xuất sắc, nhưng mà nếu như họ không có một chiến lược và định hướng rõ ràng để tạo nên những quy trình và tạo ra những cái trải nghiệm vượt trội có chủ đích cho khách hàng, thì chúng ta sẽ rất khó mà duy trì được trải nghiệm vượt trội xuyên suốt cho tất cả các khách hàng. Bởi vì nó phụ thuộc vào quá nhiều yếu tố, như là nhân sự này, cái sự xuất sắc của các nhân sự đó này, rồi là cái hoàn cảnh, em hôm nay bạn ấy có vui vẻ hay không, hay là cái điều kiện hôm đấy trời nắng trời mưa như thế nào. Ví dụ trời nắng thì bạn rất nhiệt tình, hoặc là trời bình thường trời râm mát rất nhiệt tình, nhưng trời nắng bạn lại đứng vào trong chỗ nắng để bạn đi tránh nắng. Thì nếu mà giả sử trải nghiệm gọi là ngẫu nhiên thì nó sẽ xảy ra như thế, nhưng nếu trải nghiệm có chủ đích và người ta biết rằng đấy là công việc của họ, thì nó sẽ luôn luôn là mang lại cái sự ấm áp cho khách hàng, sự trải nghiệm tốt cho khách hàng. Như vậy một lần nữa tôi khẳng định là cái rào cản lớn nhất đầu tiên nó nằm ở phía là doanh nghiệp có chiến lược tập trung vào trải nghiệm khách hàng hay không. Bên cạnh đó thì chúng ta cũng sẽ nhìn thấy một số các rào cản khác ảnh hưởng đến việc xây dựng trải nghiệm khách hàng, bao gồm trải nghiệm khách hàng vượt trội đó, bao gồm việc là không nhận thức được đầy đủ nhu cầu của khách hàng này, hoặc là hạn chế về mặt công nghệ này, và một điều vô cùng quan trọng đó là có thể sản phẩm và dịch vụ của chúng ta thua kém các đối thủ cạnh tranh trên thị trường. Ngoài ra, hoặc là chúng ta có thể thấy là có thể là các đối thủ khác trên thị trường hoặc các sản phẩm gọi là sản phẩm thay thế, họ có thể mang lại những cái trải nghiệm tốt hơn cho khách hàng, thì lúc đó chúng ta thấy là đấy cũng là rào cản cho doanh nghiệp. Tất nhiên là nó còn có rất nhiều thứ khác nữa, nhưng mà khi nói đến vượt trội là chúng ta nói đến tương quan so sánh rồi, và chúng ta nếu như mà chúng ta không có cái sự xem xét và cân nhắc về các cái trải nghiệm trong ngành của mình, cũng như là các đối thủ cạnh tranh của các ngành thay thế, thì chúng ta sẽ rất là khó có thể xem là mình đang ở đâu và mình sẽ làm gì để cho có thể mang lại trải nghiệm vượt trội cho khách hàng. Đó thì đấy là những cái rào cản chủ quan và khách quan mà tôi có thể nghĩ đến khi mà doanh nghiệp muốn tạo trải nghiệm vượt trội cho khách hàng. Rất cảm ơn cái phần chia sẻ vô cùng thú vị của chị Trang. Thì rõ ràng là chúng ta có thể thấy được rằng điểm khó khăn nhất, cái thách thức lớn nhất nó sẽ đến từ chính quan điểm và chính cách đi của doanh nghiệp, nhưng phải hình thành trên một cái tư duy lâu dài. Chúng ta có thể xác định nó là một cái chiến lược xác định về trải nghiệm khách hàng, là một cái có chủ đích và là một trọng tâm cần được hướng đến. Và để thực hiện được những cái phần đó, chúng ta cũng phải vượt qua được vô vàn những cái rào cản khác, như trong câu chuyện mà chị Trang vừa mới chia sẻ với chúng ta. Nhưng mà trong cái phạm vi của thời đại công nghệ hiện nay, thì liệu rằng là những yếu tố như con người, những yếu tố như quy trình hay những yếu tố khác nó có thể đâu đó được loại bỏ một cách nhanh chóng hơn qua những phương pháp hay là qua những cách thức chúng ta áp dụng công nghệ số vào, để có thể giúp cho doanh nghiệp tiếp cận nhanh hơn, hoặc doanh nghiệp có thể có được những cái giải pháp, hoặc có được những cái hệ thống thu thập thông tin, cũng như là những cái hệ thống đánh giá sự hiệu quả của việc xây dựng hành trình trải nghiệm khách hàng hay không. Thì tôi muốn nhờ anh Peter có thể chia sẻ trên những cái kinh nghiệm thực tế của mình trong quá trình nhiều năm anh Peter tham gia vào trong quá trình quản trị, cũng như là anh đi tư vấn và anh tham gia vào rất nhiều những cái công ty cung cấp những cái giải pháp về quản trị hàng đầu như thế này. Thì theo anh Peter, liệu rằng doanh nghiệp có thể có được những cái phương thức nào để có thể rút ngắn những rào cản mà như chị Trang vừa chia sẻ? Xin mời anh. Cảm ơn anh Ngọc. Thì cảm ơn chị Trang. Là về phía góc độ công nghệ đó, thì mình thấy có những cái trải nghiệm rất là thực tế, rất là nhiều doanh nghiệp muốn đưa đến khách hàng một cái trải nghiệm vượt trội, đúng không? Nhưng mà cái kết quả cuối cùng mong muốn của doanh nghiệp trong cái chiến lược đó phải nhắm tới một cái việc đó là tạo cho doanh nghiệp của mình một thế hệ khách hàng mà gọi là những cái người đại sứ thương hiệu,
đúng không ạ? Họ rất là mến chuộng cái thương hiệu của mình, họ rất là thích cái thương hiệu của mình. Thế thì cái cách mà thông thường doanh nghiệp làm nhanh nhất vẫn là sử dụng công nghệ, bởi vì công nghệ nó sẽ giúp cho mình scale là làm cho nó tăng rất là nhanh. Khi mình triển khai mình có thể, ví dụ như mình triển khai về con người thì mình sẽ bị giới hạn bởi cái chuyện là mình làm sao mình tuyển được người, mình làm sao mình đào tạo trong thời gian ngắn. Nhưng mà triển khai công nghệ thì mình có thể làm rất là nhanh, rất là nhanh. Một trong những cái ví dụ điển hình đó là cách đây cũng khá là nhiều năm, có một cái ngân hàng, cái ngân hàng đó họ không có thành công lắm trong cái việc là giống như là phát triển lợi nhuận, thì họ mới đầu tư tập trung vào cái chuyện chuyển đổi cái trải nghiệm khách hàng. Thì cái ngân hàng, những cái ngân hàng khác trong lúc đó thì là đầu tư chi nhánh để mà lấy khách hàng, thì cái ngân hàng đó đầu tư một cái app mobile, và chỉ thông qua cái app đó thì họ thành công chiếm lĩnh cái thị trường Ấn Độ. Trong khi một cái ngân hàng mà đứng cái vị thế cao hơn họ ở cái quốc gia của họ đó thì tốn 2 năm nhưng mà lượng khách hàng lấy được chỉ có 10% cái lượng khách hàng mà họ dùng cái mobile app để triển khai. Họ hoàn toàn không đầu tư chi nhánh, toàn bộ tiền để đầu tư chi nhánh họ tập trung vào đầu tư cái ứng dụng. Thì đó là một cái ví dụ. Một cái ví dụ khác nữa đó là khi mà chúng ta chuyển đổi số thì chúng ta hiện giờ trải qua một cái kỳ đại dịch. Cái kỳ đại dịch này nó thúc đẩy cái chuyển đổi số rất là nhiều, mà nó thúc đẩy cái trải nghiệm khách hàng cũng thay đổi rất là nhiều. Bây giờ khách hàng mà vào là họ không có cảm giác tự tin khi mà một cái người vào nhà hàng đi, cái người nhân viên lại lấy cái yêu cầu, đúng không ạ? Và nếu cái người nhân viên đó không mang khẩu trang thì họ lại càng không có tự tin nữa, không có thoải mái. Thì hầu hết những cái nhà hàng mà cấp tiến họ sẽ thay đổi cái cách luôn, thay đổi bằng cách họ đầu tư cái hệ thống đặt hàng tại bàn luôn. Và khi đặt hàng tại bàn thì mình thấy là khách hàng họ sẽ đơn giản hơn, nhanh hơn. Nhưng mà cái lợi là khi mà bạn đặt hàng thì hệ thống tính view nó sẵn rồi, thì khi làm mình cái thời gian giải phóng bàn nó nhanh hơn, đúng không ạ? Bạn đặt cũng nhanh, đưa lên cũng nhanh, ăn nhanh, rồi xong đi ra tính tiền cũng nhanh. Cho nên nó sẽ tiết kiệm được rất là nhiều thời gian, tiết kiệm được chi phí, tiết kiệm được cái công suất của nhà hàng, tăng cái công suất lên. Cái nhà hàng thì diện tích có bao nhiêu thôi, có bao nhiêu bàn thôi, nhưng mà mình phục vụ được nhiều khách hơn nếu như mình ứng dụng kỹ thuật số. Và như vậy thì cái đó gián tiếp nó tạo thành một cái hướng trải nghiệm mới, mà nếu như những cái doanh nghiệp mà mình không định hướng những cái ứng dụng về công nghệ để tăng cái trải nghiệm khách hàng đấy, thì sau này mình sẽ khó có cạnh tranh với những cái nhà hàng như vậy. Rất cảm ơn anh Peter. Tôi có muốn anh Peter có thể chia sẻ thêm một chút xíu kinh nghiệm này nữa. Chúng ta khi nói về trải nghiệm khách hàng thì thông thường chúng ta cũng hay nói đến những cái ngành mà chúng ta hay gọi là ngành phục vụ số đông, chúng ta hay gọi là ngành mass, đúng không ạ? Chẳng hạn như ví dụ như anh Peter vừa mới chia sẻ về phần retail banking của một cái ngân hàng ở nước ngoài, hoặc là chúng ta sẽ nói về cái ngành nhà hàng thuộc về hospitality services. Thế thì trong cái ngành mà gọi là ngành B2B, ngành business to business, thì theo anh Peter thì cái việc ứng dụng những cái công nghệ vào cái phần trải nghiệm khách hàng của các công ty B2B thì nó sẽ diễn ra nó như thế nào, và cái cách làm sao để cho các doanh nghiệp B2B thấy được cái hiệu quả từ việc đó? Xin mời anh Peter. Hiện giờ mình đang có một cái trào lưu sau cái đại dịch đó, thì cái việc mà hầu hết mọi văn phòng trên thế giới đều phải làm việc ở nhà trong một thời gian ít nhiều 6 tháng, 1 năm, 2 năm, thì cái người đi làm họ sẽ cảm thấy quen thuộc với cái môi trường làm việc ở nhà, họ cảm thấy thoải mái. Bây giờ quay trở lại văn phòng thì cách nào là cách mình có thể thu hút được? Và có những cái câu chuyện là nếu như mà buộc nhân viên phải quay lại làm full time ở văn phòng thì họ sẵn sàng nghỉ việc để qua một cái đối thủ khác. Cái câu chuyện đó giờ diễn ra rất là nhiều, và dẫn tới cái việc hình thành một cái câu chuyện đó là để mà mình thu hút được nhân tài, môi trường mình phải cung cấp được cho nhân viên mình làm việc mọi lúc mọi nơi.
chỗ nào làm việc cũng được. Gọi là hồi xưa là có cái gọi là cái khái niệm là work-life balance, nghĩa là làm việc cân bằng. Nhưng mà giờ cái khái niệm nó chuyển qua là work-life integrated, nghĩa là làm sao mà lúc nào cũng có thể làm việc được, lúc nào cũng có thể giải trí được. Thì đó là cái mà xu hướng mới bây giờ, thì họ sẽ không đầu tư vào cái physical office nữa, mà họ phải đầu tư vào cái hybrid model, gọi là digital headquarter, nghĩa là văn phòng chính bằng số, nơi mà chúng ta có thể tương tác với nhân viên, có thể tương tác với khách hàng, khách hàng B2B đó. Ví dụ như mình làm một cái project, hồi trước mình làm một cái project mình phải hợp với lại đối tác, hợp với lại khách hàng rồi này kia. Bây giờ mình không cần hợp, mình chỉ cần một cái platform để mình có thể tương tác với nhau. Thông qua đó mình có thể chia sẻ những cái tiến độ, chia sẻ những cái suy nghĩ, những cái trao đổi, những cái ý tưởng để làm sao mình ra được một cái outcome rất là tốt. Thì đó là cái mà xu hướng hiện giờ cho những cái doanh nghiệp B2B, đó là họ phải làm sao tạo được cái môi trường hybrid thông qua cái digital platform. Cảm ơn anh Peter rất là nhiều. Qua hai câu chuyện của anh Peter thì chúng ta cũng thấy rằng cái xu hướng ứng dụng công nghệ vào các doanh nghiệp và cả B2B hoặc là B2C là những cái cách thức mà để doanh nghiệp có thể tiếp cận nhanh hơn trong quá trình xây dựng và có thể triển khai được việc làm sao khách hàng tăng được cái sự hài lòng trong quá trình sử dụng những cái sản phẩm, những cái dịch vụ hoặc là trong quá trình tương tác bản thân doanh nghiệp của mình. Anh có thể đúc kết rằng là với các doanh nghiệp Việt Nam nên quan tâm đến những bài học nào khi muốn xây dựng được những cái phần trải nghiệm khách hàng qua cả những yếu tố như là công nghệ, tầm nhìn hoặc là những cái liên quan đến các vấn đề như là nhân sự hoặc các vấn đề khác. Cảm ơn câu hỏi của anh Ngọc. Với câu hỏi của anh Ngọc, có lẽ là xin cho phép tôi chia ra làm hai phần đi. Phần đầu tiên là có những một số gợi ý cho các doanh nghiệp khi mà đang tập trung xây dựng trải nghiệm khách hàng vượt trội. Và phần thứ hai là chúng ta sẽ nói đến phần ứng dụng công nghệ, đúng không ạ? Thế thì phần đầu tiên là dựa trên những gì mà tôi đã làm với các doanh nghiệp khi mà hướng dẫn thực hành và thiết kế trải nghiệm khách hàng, thì chúng ta nhận thấy rằng là cái khái niệm của chữ khách hàng chúng ta sẽ phải nhìn nhận nó rộng hơn là việc là chỉ là những người mà đến và mua dịch vụ hay là trả tiền cho dịch vụ sản phẩm của mình. Bởi vì cái chữ khách hàng ở đây nó nên hiểu rộng theo ý là khách hàng là người mà tiếp nhận và là người gọi là được hưởng lợi từ cái dịch vụ. Thế thì dịch vụ lúc đấy chúng ta sẽ nhìn thấy trong các hệ quy chiếu khác nhau, trong các hoàn cảnh khác nhau, chúng ta có thể có các khách hàng khác nhau. Ví dụ như là bộ phận tuyển dụng sẽ có khách hàng vừa là các phòng ban mà có nhu cầu tuyển dụng, đồng thời lại là những ứng viên ở bên ngoài mà muốn đăng ký tuyển dụng ở công ty, đồng thời là những người mà đã được tuyển dụng thành công và sắp trở thành nhân viên của công ty. Thì lúc đó chúng ta sẽ thấy là cái vai trò của việc tạo ra trải nghiệm khách hàng xuyên suốt và vượt trội cho tất cả những cái đối tượng đó, nó mới làm nên cả một bức tranh tổng thể. Chứ nếu chúng ta chỉ tập trung vào một đối tượng là người order mình, ví dụ chẳng hạn như là phòng ban, và chúng ta quên mất một cái đối tượng khách hàng khác trong cái hệ quy chiếu khác, thì chúng ta sẽ không thể có được một cái trải nghiệm khách hàng xuyên suốt. Và cái việc xuyên suốt đó, cái việc mà xây dựng một cái văn hóa ở trong công ty để có được cái trải nghiệm khách hàng vượt trội ở tất cả các lĩnh vực và với tất cả những đối tượng của công ty, của doanh nghiệp, của thương hiệu, nó là một điều rất quan trọng để tạo nên một cái trải nghiệm khách hàng thực sự là vượt trội và thực sự là xuất sắc. Đấy là cái đầu tiên. Thế thì cái gợi ý thứ hai đó là chúng ta biết rằng là ai cũng như lúc nãy tôi đã nói rồi, đấy là chúng ta sẽ xây dựng một cái trải nghiệm khách hàng có chủ đích, và cái điều đấy nó là cái chiến lược. Đồng thời chúng ta sẽ có, bây giờ thì thực ra có rất nhiều phương pháp và cái việc mà xem xét hành trình trải nghiệm khách hàng hiện tại để tìm ra được những cái nút thắt, những cái vấn đề hay là những thứ mà chúng ta có thể cải thiện cũng chính là một trong những cách để doanh nghiệp có thể ứng dụng và thiết kế cái trải nghiệm khách hàng vượt trội. Thực ra là quan trọng là chúng ta có cái ý thức về điều đó, rồi sau đó chúng ta mới đi đến, như là lúc nãy anh Phúc có chia sẻ, là phải đi từ cái chiến lược về trải nghiệm khách hàng trước, rồi bắt đầu mới đi đến câu chuyện của công nghệ, bởi vì công nghệ sẽ là sự hỗ trợ cho các cái phần đó. Thế thì cái phần thứ hai là cái phần liên quan đến công nghệ, thì rõ ràng chúng ta thấy là bây giờ nhu cầu khách hàng về trải nghiệm vượt trội thì là một trong những yếu tố đầu tiên mà rất nhiều các
đơn vị tư vấn, kể cả McKinsey, Salesforce hay là Harvard Business Review, họ đều nói trong các cuộc khảo sát của họ đều nhận thấy rằng là khách hàng càng ngày họ càng mong chờ những cái trải nghiệm cá nhân hóa. Và để cá nhân hóa được cái trải nghiệm thì rõ ràng là cái vai trò công nghệ là cực kỳ quan trọng. Và chúng ta thấy là cái việc mà để có được cái sự cá nhân hóa thì chúng ta phải thu thập dữ liệu của khách hàng, phân tích các cái hành vi của khách hàng, cũng như là ứng dụng những thứ như là tự động hóa hay là AI hay là machine learning hay là cả liên quan đến big data nữa. Tất cả những thứ đó chúng ta đều phải ứng dụng. Thế thì nhưng mà cái câu chuyện đấy nó cũng vẫn là đi sau cái việc là chúng ta phải có cái chiến lược trải nghiệm khách hàng trước. Thế còn lại là về mặt công nghệ thì có lẽ tôi nghĩ là anh Phúc sẽ là người nói cái câu chuyện này thích hợp hơn là tôi. Vâng, xin mời anh Phúc. Trải nghiệm khách hàng ứng dụng công nghệ á, có rất là nhiều cái gọi là use case á. Mình nói ví dụ như là giờ anh Ngọc có 5 cái thẻ tín dụng. Rồi khi anh Ngọc đi vào một cái nhà hàng, anh Ngọc ăn thì điện thoại anh Ngọc sẽ hiện lên một cái là anh Ngọc ơi, một tí quẹt cái thẻ tín dụng ngân hàng A nha, sẽ được 5% hay 10% discount. Thì thật ra với 5 cái thẻ tín dụng anh Ngọc sẽ không biết được là cái nào có discount, rất ít, đúng không ạ? Nhưng nếu cái điện thoại nhắc anh Ngọc như vậy thì anh Ngọc sẽ có một cái ấn tượng rất là tốt với ngân hàng A, phục vụ mình chu đáo, biết mình ở chỗ nào, đi ra làm sao, ăn loại gì mình có thể recommend. Thì đó là một trong những cái use case, những cái trường hợp sử dụng của công nghệ mà phục vụ cho trải nghiệm khách hàng. Rồi những cái trường hợp, có rất là nhiều trường hợp, ví dụ như bây giờ một cái chuỗi quán cà phê, đúng không ạ? Thì sáng anh Ngọc đi làm, anh Ngọc có cái thói quen uống cái ly cà phê latte đá. Thì khi mà anh Ngọc bước ra khỏi nhà thì có một cái message nói với anh Ngọc là hôm nay anh Ngọc có muốn cà phê latte đá không? Nếu có thì chỉ nhấn yes và anh ghé ngang cái quán cà phê, trên đường anh đi thì có cà phê pha sẵn cho anh chỉ cần pick và đi thôi. Thì đó cũng là một cái trải nghiệm khách hàng mà ứng dụng được công nghệ. Ngoài những cái đó ra, để như hồi nãy chị Trang nói về hiểu biết cá nhân hóa, thì có một cái câu chuyện rất là hay. Nó không phải là diễn ra ở Việt Nam, nhưng mà nhân tiện mình kể. Hồi xưa thì mình xài, ví dụ như mình xài cái điện thoại nó hư, mình đem tới service thì người ta sẽ đưa mình cái điện thoại cũ để mà mình xài tạm trong khi chờ sửa chữa. Xe cũng vậy, có thể bạn đưa cái xe tới service thì họ đưa cho bạn cái xe cũ, đúng không ạ? Để mà bạn chạy trong khi mà chờ xe. Thì bây giờ có một cái hãng biết anh Ngọc, cái xe anh Ngọc tới ngày cần service, cần bảo trì, thì nói anh Ngọc ơi, anh đưa xe tới bảo trì. Thì cái anh Ngọc đưa xe tới bảo trì á, thì họ không có đưa cái xe cũ cho anh Ngọc chạy, họ đưa một cái xe hoàn toàn mới luôn, đúng với cái gu mà anh Ngọc đang thích luôn, đúng như những cái mà anh Ngọc đang search trên internet. Anh Ngọc thích cái chức năng A, chức năng B, chức năng C thì nó có đầy đủ trên cái xe đó. Để làm được cái việc đó, đưa cho anh Ngọc cái chiếc xe anh Ngọc thích chạy thử trong khi chờ sửa chữa cái xe cũ. Sau khi anh Ngọc trải nghiệm cái đó rồi thì anh Ngọc nhận lại cái xe cũ, cái anh Ngọc cảm thấy là sao tôi thích cái xe mới quá, đúng không ạ? Thì đó là một cái câu chuyện mà có thật hoàn toàn. Nghĩa là bán hàng thông qua cái kênh after sale service, đúng không ạ? Thì đó là một cái làm sao mà tôi hiểu được là tôi đưa cái xe đó đúng gu anh Ngọc. Làm sao tôi hiểu được anh Ngọc là người có tới cái thời hạn đổi xe. Phải hiểu khách hàng, phải hiểu cái chân dung, phải có cái chân dung của anh Ngọc, phải hiểu được anh Ngọc thích cái loại gì. Thì đó là cái mà kỹ thuật công nghệ sẽ giúp mình làm sao mình biết được khách hàng của mình ở một cái mức thấu hiểu. Có những cái thậm chí có những cái mà khách hàng họ, như hồi nãy chị Trang có nói, họ chưa ý thức được cái nhu cầu đó của họ, thì mình đã phải biết trước cái đó rồi thì mình mới có lợi thế cạnh tranh được. Cảm ơn anh Peter và chị Trang qua những câu chuyện rất thú vị. Xin anh Peter có thể cho biết ở Việt Nam mình thì cái việc mà tiếp cận với các công nghệ mới hiện nay á, chúng ta có chậm hơn thế giới về việc áp dụng các công nghệ vào trải nghiệm khách hàng, hoặc là chúng ta có chậm hơn thế giới về những cái việc là xây dựng hay là chuyển đổi công ty sang những cái hoạt động như những câu chuyện mà anh Peter vừa mới kể ở các cái quốc gia chắc là sẽ có sự phát triển cao hơn Việt Nam được không? Thì với cái kinh nghiệm của mình thì theo anh nhận định như thế nào về các doanh nghiệp Việt Nam hiện nay với cái sự tiếp cận công nghệ trong cái sự dễ dàng hoặc là sự khó khăn từ ý kiến của anh? Xin mời anh.
theo cái đánh giá chung những nước trong khu vực á, thì Việt Nam mình là một trong những nước mà có cái nền kỹ thuật số phát triển. Việt Nam mình có những cái công ty gọi là digital native á, thì mấy bạn sẽ thấy là một trong những cái quốc gia mà có nhiều unicorn. Chúng ta có Momo này, chúng ta có những công ty game mà nó trở thành tỷ đô trong vòng vài năm thôi. Thì cái đó không có nhiều quốc gia trong ASEAN có được. Chỉ Việt Nam mình là giống như đứng thứ hạng khá cao trong đó. Cái mảng thứ hai là những doanh nghiệp mà gọi là truyền thống, những cái doanh nghiệp đã thành danh lâu đời rồi. Và khi mà làm ở những cái công ty mà cung cấp những cái giải pháp về digital thì tôi thấy rằng cái yêu cầu mà ứng dụng cái đó hiện giờ nó tăng cao rất là nhanh, tăng rất là nhiều. Mà một cái câu chuyện ở Việt Nam, ví dụ như mấy bạn search trên internet, mấy bạn sẽ thấy là Techcombank cũng đưa một cái kế hoạch để ứng dụng cái việc nâng cao cái trải nghiệm khách hàng thông qua kỹ thuật số. Rồi rất nhiều các ngân hàng, hầu hết là ngân hàng nào cũng có một cái kế hoạch để làm sao tăng được cái trải nghiệm khách hàng. Thì đó là những cái ngành chuyên môn. Còn có những cái ngành mà thường gọi là rất là truyền thống, thì ví dụ như ngành giáo dục, cái ngành đó bây giờ đó, họ đặt vấn đề về cái chuyện là làm sao cho sinh viên có thể có cái trải nghiệm mà digital một cách tốt nhất trong cái môi trường mà học thực tế ở lớp cũng như cái môi trường ở nhà. Thì đó là cái mà chúng tôi nhận được rất là nhiều các cái yêu cầu, và chúng tôi cũng thấy đang có rất là nhiều các dự án đang diễn ra. Và tôi nghĩ rằng Việt Nam mình đang đứng ở một cái vị thế nó nằm ở cái thứ hạng khá là tốt, và mình cần phải làm nhiều hơn nữa. Những cái doanh nghiệp Việt Nam mình cần phải làm nhiều hơn nữa để mà làm sao mình có thể vươn ra quốc tế, vươn ra khu vực. Xin cảm ơn những cái ý kiến chia sẻ của anh Peter. Rõ ràng là qua những ý kiến chia sẻ từ chuyên gia, chúng ta thấy rằng là Việt Nam mình đã đứng ở thứ hạng cũng cao. Và hơn nữa thì các doanh nghiệp Việt Nam với cái sức trẻ trung của mình, không chỉ đến từ các doanh nghiệp mà các tổ chức cũng đang rất tiên phong trong quá trình ứng dụng các công nghệ số vào quá trình xây dựng hành trình trải nghiệm của khách hàng. Chúng ta sẽ cũng muốn nghe thêm là những cái cơ hội đem lại từ công nghệ trong cái sự phát triển liên tục, thì các doanh nghiệp có thể nắm bắt và tận dụng ra sao trong cái quá trình trải nghiệm khách hàng này. Thì tôi muốn xin mời ý kiến từ phía chuyên gia của FPT. Xin mời chị Trang. Cảm ơn câu hỏi của anh Ngọc. Có lẽ để tôi xin chia sẻ một câu chuyện như này để chúng ta dễ hình dung ạ. Thì bình thường để tìm hiểu xem khách hàng có hài lòng với dịch vụ của doanh nghiệp cung cấp hay không, thì doanh nghiệp thường là sẽ phát cho khách hàng một tờ phiếu đánh giá, đúng không ạ? Đấy là cái mà chúng ta đã nhìn thấy và hiện nay rất nhiều doanh nghiệp vẫn đang làm. Nhiều khi khách hàng được phát cái tờ phiếu này sau khi họ đã trải nghiệm cái việc mà dùng dịch vụ và sản phẩm rất là lâu rồi, chúng ta vẫn mới được phát cái tờ đó. Nhưng mà với sự hỗ trợ khá đơn giản của công nghệ thì chúng ta sẽ có những cái phiếu đánh giá điện tử, hoặc là từ màn hình tiếp xúc, có thể bấm vào các gương mặt từ mặt mếu đến mặt cười để đánh giá trải nghiệm của chúng ta gần như tức thời sau khi chúng ta trải qua cái trải nghiệm đó, đúng không ạ? Và ở một mức độ cao hơn của công nghệ thì chúng ta thấy rằng là khi khách hàng bấm vào mặt cười thì không sao, sẽ cảm ơn, nhưng mà nếu mà bấm vào mặt mếu, tức là thể hiện sự không hài lòng về cái trải nghiệm vừa diễn ra, thì ngay lập tức cái nhân viên quản lý hoặc là phụ trách sẽ được thông báo là khách hàng này đang không hài lòng, và để họ có thể lập tức tiếp cận với khách hàng, tìm hiểu xem điều gì đã khiến họ không hài lòng đến vậy, và sẽ tìm cách giải quyết luôn vấn đề mà khách hàng gặp phải, hoặc ít nhất là chúng ta có thể ghi nhận để tìm cách khắc phục và rút kinh nghiệm trên toàn bộ hệ thống các cửa hàng chẳng hạn. Hoặc là sâu xa hơn thì có thể là truy vết liên quan đến vụ việc, có thể trích xuất lại camera hay là trích xuất lại để xem là chúng ta đã sai ở điểm nào và tìm cách giải thích cho khách hàng hoặc là cải tiến. Điều này rất là có ý nghĩa, rất là ý nghĩa với doanh nghiệp, nhất là doanh nghiệp nào mà coi trọng cái trải nghiệm của khách hàng. Bởi vì là khi mà khách hàng không hài lòng và lại mang cái nỗi bực dọc đó, mang cái sự không hài lòng đó đi ra khỏi thương hiệu của chúng ta, đi ra khỏi cửa hàng của chúng ta, thì chúng ta đánh mất cơ hội giải thích hoặc xử lý kịp thời. Thậm chí là có thể trong con đường người ta lại nghĩ thêm nhiều thứ và người ta bị rất là nhiều thứ cảm xúc dồn nén vào, thì chúng ta có thể đánh mất luôn cái khách hàng đó. Thậm chí tệ hơn là chúng ta có thể mất thêm nhiều khách hàng khác khi mà cái khách hàng không hài lòng này họ chia sẻ cái trải nghiệm tệ của họ với người khác. Thế là chúng ta thấy là đấy là mặc dù nó rất đơn giản về hình thức, nghe thì có vẻ đơn giản thôi, nhưng mà chúng ta biết rằng nếu để làm được điều đó thì đằng sau phải là cả một cái quy trình rất là chặt chẽ,
và cần có một hệ thống hỗ trợ rất là lớn về mặt công nghệ, rồi cả cái đội ngũ nhân sự để xử lý vấn đề nữa. Như vậy thì chúng ta thấy là rõ ràng công nghệ rất quan trọng, và trong thời đại ngày nay thì cái vai trò của công nghệ hỗ trợ là rất lớn cho các ý tưởng hoặc các sáng kiến để tạo ra các trải nghiệm khách hàng vượt trội và giúp các cái sáng kiến đó có thể trở thành hiện thực. Thậm chí là có những trường hợp là chúng ta có thể nhờ công nghệ mà cái trải nghiệm thực tế nó còn tốt hơn cả khi mà chúng ta thiết kế. Bởi vì là chúng ta ứng dụng công nghệ thông minh và cái sự tiến bộ của công nghệ nó có thể giúp điều đó, đúng không ạ? Và chúng ta thấy là cái vai trò của công nghệ là không thể phủ nhận được. Và công nghệ giúp biến những ước mơ, khát vọng, mục đích của ý tưởng trở thành hiện thực. Khi nãy thì chúng ta cũng đã nói điều đấy rồi, đấy là công nghệ rất là quan trọng nhưng mà nó không phải là yếu tố quyết định việc một thương hiệu có thể mang lại trải nghiệm vượt trội cho khách hàng của mình hay không. Bởi vì chúng ta cần những con người, cần những suy nghĩ của con người, cần sự quan tâm của con người, cần ý chí, cần văn hóa của tổ chức, đặt khách hàng là trọng tâm của doanh nghiệp đó và tìm cách phân tích cũng như là phải có cái mong muốn đưa vào về việc là chúng ta sẽ tìm hiểu khách hàng cần gì và chúng ta sẽ làm gì cho họ, để từ đó thì công nghệ mới hỗ trợ. Tất nhiên là chúng ta nếu dùng công nghệ xịn, công nghệ tốt, công nghệ tiên tiến hoặc là nó có những cái tính năng vượt trội thì chúng ta sẽ làm được điều đó tốt hơn, nhanh hơn, đúng không ạ? Nhưng mà nó cũng vẫn là ban đầu nó cũng phải là con người cái đã. Rất cảm ơn phần chia sẻ của chị Trang. Như vậy là qua những góc nhìn của anh Peter cũng như là góc nhìn của chị Trang, chúng ta có thể nhận thấy được rằng cái việc xây dựng chiến lược chuyển đổi số và đặc biệt đặt cái mục tiêu trọng tâm về trải nghiệm khách hàng là một trong những cái điều vô cùng quan trọng trong chiến lược phát triển nói chung hiện nay của các doanh nghiệp, cũng như là khi họ muốn sử dụng công nghệ số trong quá trình chuyển đổi thực sự, từ tư duy, từ việc xây dựng những ý tưởng ban đầu cho đến toàn bộ quá trình thiết kế cho việc xây dựng trải nghiệm, cũng như là ứng dụng công nghệ vào để đóng góp cho việc trải nghiệm khách hàng nó trở nên tốt hơn. Và ở đây nó cũng là một cái điểm vô cùng để cho tất cả các doanh nghiệp Việt Nam cũng chú ý rằng là với sự phát triển của công nghệ cũng như là với sự cái vị thế của Việt Nam hiện nay thì chúng ta có rất nhiều những cơ hội để chúng ta có thể tiếp cận và thậm chí là chúng ta có thể vươn lên cạnh tranh không chỉ ở trong khu vực Việt Nam cũng như là với các nước khác ở trên khu vực, mà khi mà chúng ta đang muốn có một cái sân chơi rộng hơn ở tầm quốc tế. Và một lần nữa thay mặt cho ekip làm chương trình DX Talk, chúng tôi xin trân trọng cảm ơn sự tham gia và sự chia sẻ của anh Peter. Xin trân trọng cảm ơn sự tham gia và chia sẻ của chị Quỳnh Trang. Xin kính chúc anh chị sức khỏe và rất được mong các anh chị đồng hành tiếp theo với những số tiếp theo của DX Talk. Xin trân trọng cảm ơn. Và để theo dõi các thông tin mới nhất về các số tiếp theo của DX Talk, xin mời các quý vị khán giả hãy theo dõi trang web cũng như là các nền tảng số của FPT Digital để được nhận thông báo. Xin cảm ơn và xin hẹn lại tất cả các quý vị khán giả trong các số DX Talk tiếp theo.